Xin chào các bạn, chào mừng đến với Hổ Rừng Review Sinh Tồn. Nhớ like, đăng ký và theo dõi kênh để ủng hộ mình nhé. Và bây giờ, mời bạn theo dõi tập phim về sự tệ bạc của chế độ Đa Thê ở Iran. Dì đi, đi thôi, chúng ta đi cùng nhau mà. Chúng ta cùng đi. Xin chào mọi người, chào mừng đến với phim tài liệu về Mina. Trong tập video lần này, chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi Mina sau khi rời khỏi nhà, làm thế nào cô ấy ở một nơi hoàn toàn mới, bắt đầu xây dựng lại mái ấm của mình. Vừa mới đặt chân đến địa điểm mới, ngôi nhà mới của họ vẫn chưa được dựng xong. Mina và ba đứa trẻ đành phải trải qua một đêm giữa vùng đất hoang vu. Sáng sớm ngày hôm sau, Mina đã dậy từ rất sớm để làm việc, cô gần như không chợp mắt suốt đêm, luôn suy nghĩ làm sao để mang đến cho các con một cuộc sống ổn định. Trong hoàn cảnh khắc nghiệt như thế này, chúng ta thật khó tưởng tượng họ đã ngủ như thế nào. Có lẽ trẻ con vốn dĩ không có quá nhiều lo toan, chỉ cần được ở bên mẹ là chúng đã cảm thấy hạnh phúc. Thế nhưng, mọi gánh nặng của cuộc sống đều dồn lên vai người mẹ. Những nỗi tủi thân ấy, bọn trẻ không hề hay biết. Lũ trẻ lần lượt thức dậy, còn mẹ thì đã sớm bắt đầu một ngày lao động vất vả. Cô đi sớm ra khu vực xung quanh để tìm củi khô, chuẩn bị củi dùng cho nấu ăn và sưởi ấm. Giữa vùng núi sâu heo hút này, không có khí ga. Lựa chọn duy nhất là đốt củi để duy trì sinh hoạt hàng ngày. Mẹ dùng một chai nhựa, đi lấy một ít nước từ xa mang về, cho các con rửa mặt, súc miệng. Điều kiện vô cùng hạn chế. Bọn trẻ chỉ có thể súc miệng qua loa, không có cả kem đánh răng. Người mẹ bắt đầu chuẩn bị bữa sáng cho các con. Cô cho 2 củ khoai tây vào đống lửa để nướng chín. Đó chính là bữa sáng hôm nay. Bọn trẻ bóc lớp vỏ cháy xém bên ngoài khoai, rồi cắn từng miếng để ăn. Ngoài ra, mẹ còn chuẩn bị thêm vài chiếc bánh nướng làm từ trước, để làm lương khô dự trữ, phòng khi đói có cái để ăn. Cậu con trai út cũng đã tỉnh giấc. Cậu bé cảm thấy vô cùng tò mò với mọi thứ trong ngôi nhà mới. Mẹ đưa cho cậu vài miếng bánh, rồi lại bắt đầu bận rộn làm việc. Mina hiểu rằng việc xây dựng lại mái ấm ở nơi này không thể hoàn thành chỉ trong 1-2 ngày, mà phải tranh thủ làm càng sớm càng tốt, để đảm bảo các con có một nơi ở ấm áp. Vì vậy Mina cầm lấy chiếc cuốc, tiếp tục đào đất theo kế hoạch trong đầu mình. Trong tâm trí cô đã hình thành bản phác thảo cho ngôi nhà mới. Nhưng một tảng đá khổng lồ đã cản trở kế hoạch của cô. Mina cố gắng đẩy tảng đá xuống sườn dốc, nhưng sức lực của phụ nữ có hạn. Ngay cả khi có con gái giúp đỡ cũng khó lay chuyển được nó. Tuy nhiên, những người phụ nữ lớn lên ở vùng núi thường có kỹ năng sinh tồn vô cùng phong phú. Cô tìm một cây gậy gỗ, khéo léo vận dụng nguyên lý đòn bẩy, thành công đẩy tảng đá xuống sườn núi. Bọn trẻ vui vẻ chơi đùa trên sườn dốc. Đó chính là niềm vui của chúng. Người mẹ tập trung toàn bộ tinh thần vào công việc, đào được một hố đất rất lớn. Nơi này sẽ trở thành một phần của ngôi nhà mới. Cô cần dựng khung cho căn nhà sắp xây, nên đất đào lên được đổ thẳng xuống sườn dốc phía dưới. Mina dành một khoảng không gian ở đây làm phòng ngủ. Đây sẽ là một phần của mái ấm hoàn toàn mới. Nhưng trong quá trình đào bới, Mina lại gặp thêm một tảng đá lớn khác, khiến cô không thể tiếp tục đào. Cô đành dừng lại nghỉ ngơi một lát. Cậu con trai út chơi đùa rồi ngủ thiếp đi. Mẹ vội bế cậu đặt lên tấm đệm, để cậu ngủ được thoải mái hơn. Sau đó, cô lại tiếp tục xây dựng mái ấm của mình. Những khúc gỗ này được chuyển lên từ chân núi. Những công việc còn lại Mina có thể tự mình hoàn thành. Người du mục Iran dường như ai cũng giỏi xây dựng. Họ không cần đến bản vẽ thiết kế, chỉ dựa vào trí tưởng tượng cũng có thể dựng nên một căn nhà đơn sơ. Mina đã từ bỏ ngôi nhà gắn bó suốt nhiều năm, để lại nó cho cha chồng và người vợ bé của ông ta. Bởi vì cô tin rằng, chỉ bằng chính đôi tay của mình, cô có thể nhanh chóng dựng nên một ngôi nhà mới. Dù điều đó vô cùng khó khăn, nhưng cô đã quen với điều đó rồi. Suốt nhiều năm qua, người chồng luôn đi làm thuê xa nhà, rất hiếm khi trở về nhà. Suốt thời gian qua, Mina luôn một mình gánh vác mọi công việc trong gia đình, không cần phải dựa dẫm vào chồng. Cô có đủ năng lực để tự nuôi sống bản thân và các con. Người chủ dưới chân núi còn tặng thêm một bó tre đã được đan sẵn. Đây là vật liệu thường dùng làm tường bao trong vùng núi, vừa đơn giản lại vừa thông thoáng. Sau khi quây kín lại, ngôi nhà mới của họ dần hiện rõ hình dáng. Mina trải các tấm đệm xuống, rồi chuyển toàn bộ hành lý vào nhà mới. Ngôi nhà mới này khá rộng rãi, đủ cho cả gia đình 4 người sinh sống bên trong, mà không hề cảm thấy chật chội. Tất cả những công việc này đã tiêu tốn trọn vẹn một ngày của Mina. Trời dần tối, Mina thắp chiếc đèn dầu hỏa, chuẩn bị bữa tối. Những công việc còn lại sẽ tiếp tục vào ngày mai. Bữa tối của bọn trẻ cũng vô cùng giản đơn, vì mẹ không còn thời gian để nấu nướng riêng. May mắn là trong túi vẫn còn khá nhiều bánh nướng, tạm đủ để xoay sở cho bữa tối hôm nay.
Đợi khi ngôi nhà mới được hoàn thiện hoàn toàn, mẹ sẽ chuẩn bị cho các con một bữa tối thịnh soạn. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé. Ánh nắng ngày thứ 3 lại một lần nữa ló dạng. Mina đã làm việc không ngừng suốt cả buổi sáng. Ngôi nhà của họ mới chỉ hoàn thành được một nửa. Nhiệm vụ hôm nay là hoàn thiện phần còn lại. Mina tháo bỏ những thanh tre dựng tạm trước đó. Đêm qua chúng chỉ dùng để che chắn tạm thời. Giờ đây cô bắt đầu lợp các tấm tre lên mái nhà, để ngăn đá từ trên núi rơi xuống, đồng thời vẫn đảm bảo được ánh sáng và sự thông gió. Có lẽ một số khán giả sẽ lo lắng rằng nếu trời mưa thì phải làm sao. Nhưng trên thực tế, sự lo lắng này là không cần thiết. Iran là một khu vực cực kỳ khô hạn. Số ngày mưa trong năm là vô cùng ít ỏi. Ngay cả khi gặp mưa rông, họ cũng có thể dùng bạt dự phòng để che mưa, hoặc di chuyển vào các hang đá gần đó để trú ẩn. Vùng núi Iran có rất nhiều hang đá. Việc tránh mưa là điều khá thuận tiện. Sau đó, Mina dùng các tấm tre làm vật liệu chính. Mục đích chính không phải để che mưa, mà là để ngăn những tảng đá lăn từ trên núi xuống. Sống ở vùng núi, đá lăn là một mối nguy hiểm thường trực. Những tấm tre này có thể bảo vệ gia đình khỏi bị thương. Những đứa trẻ lớn hơn đã bắt đầu tự nguyện giúp mẹ làm việc. Dù chúng mới chỉ 6, 7 tuổi, nhưng đã giống như những người lớn thu nhỏ, có thể đảm nhận những việc trong khả năng của mình. Mina xử lý phần mặt trước của ngôi nhà. Cô dự định dùng các tấm gỗ để trang trí, khiến nó trông có cảm giác trang trọng hơn. Để giữ sự thông thoáng, Mina còn chừa lại một vị trí làm cửa sổ. Điều này khiến ngôi nhà trông hài hòa và đẹp hơn. Mina cho thấy cô có năng khiếu bẩm sinh về xây dựng. Cậu con trai út Hamid không có chỗ nào để đi, chỉ có thể quanh quẩn bên mẹ chơi đùa. Cậu bé lúc nào cũng muốn ở gần mẹ, nhưng đôi khi mẹ cũng phải dừng tay để nghỉ ngơi. Vào lúc ấy cô lại nhớ đến những tổn thương mà người chồng đã gây ra. Cô không thể hiểu nổi rằng mình đã chăm chỉ đến như vậy, đã hy sinh quá nhiều cho gia đình, vậy mà chồng vẫn không thấy đủ. Ông ta còn mang về một người vợ trẻ để cùng chia sẻ thành quả lao động của cô. Mina là một người phụ nữ Iran truyền thống, nhưng cô dũng cảm hơn rất nhiều người khác. Dù phần lớn phụ nữ đã quen với chế độ đa thê ở Iran và chưa từng nghĩ đến việc phản kháng, nhưng Mina thà mất đi người chồng còn hơn phải chia sẻ ông ta với một người phụ nữ khác. Đối với cô, tình yêu phải là duy nhất, không thể bị chia sẻ như một món đồ. Cậu con trai út đã ngủ say. Mina cuối cùng cũng có thể tập trung hoàn thành phần việc còn lại. Cô dự định làm cho ngôi nhà một cánh cửa lớn. Dù ngôi nhà rất mộc mạc, nhưng những cấu trúc cần thiết thì không thể thiếu. Bọn trẻ cầm đinh và những mảnh gỗ bỏ đi, bắt chước cách làm việc của mẹ. Có lẽ chúng muốn học theo kỹ năng của mẹ và hy vọng có thể giúp được điều gì đó. Mina đã tính toán rất kỹ lưỡng. Sau đó, cô dùng dây thép cố định cánh cửa vào các cột để việc đóng mở được thuận tiện hơn. Sau 2 ngày lao động vất vả, Mina cuối cùng cũng hoàn thành ngôi nhà mới này. Nhìn đứa con trai đang ngủ say, cô cảm thấy mọi nhọc nhằn đều hoàn toàn xứng đáng. Người mẹ tiếp tục dùng ván gỗ để gia cố những phần còn lại của ngôi nhà và cuối cùng hài lòng kết thúc công việc. Cô thu dọn những tấm gỗ dư thừa, có lẽ sau này vẫn còn dùng đến. Cậu con trai út tỉnh giấc và bắt đầu khóc trong nhà. Mina buông công việc trong tay, rồi bế con trai lên. Làm mẹ đơn thân chưa bao giờ là điều dễ dàng, đặc biệt khi các con còn quá nhỏ. Chúng luôn cần có người lớn bên cạnh. Người mẹ buộc phải dành rất nhiều sức lực để chăm sóc các con, chỉ có thể tranh thủ làm việc lúc rảnh rỗi. May mắn thay, 3 đứa con của cô đều rất hiểu chuyện. Ngoài cậu con út thỉnh thoảng quấy khóc, 2 đứa lớn đều vô cùng chu đáo, thậm chí còn sẵn sàng giúp mẹ làm việc, chưa bao giờ gây thêm rắc rối cho cô. Bọn trẻ chơi đùa và lấm lem đầy bùn đất. Người mẹ dùng nguồn nước quý giá ở vùng núi để rửa sạch cho chúng, ngay cả khi rửa giấy cũng phải vô cùng tiết kiệm, chỉ dùng một lượng nước rất ít. Đến giờ cả nhà ăn trưa, mẹ vẫn không có thời gian nấu nướng, cả gia đình tiếp tục ăn đồ khô. Họ mong những ngày tạm bợ như thế này sớm qua đi. Người mẹ luôn tin rằng bằng chính nỗ lực của mình, cô nhất định sẽ mang đến cho các con một cuộc sống hạnh phúc. Cô không hề hối hận khi rời bỏ chồng, bởi ông ta không thể mang lại những gì cô và các con cần có. Một người đàn ông chỉ biết hưởng thụ, không xứng đáng để một người phụ nữ chăm chỉ hy sinh vì mình. Cô không biết người vợ trẻ mà chồng cũ đưa về liệu có giống như cô hay không, toàn tâm toàn ý chăm sóc các đứa trẻ. Dù thế nào đi nữa, cuộc sống của Mina đang dần tiến về hướng tích cực. Ngôi nhà đã được xây xong. Tiếp theo, cô cần nghiêm túc suy nghĩ làm thế nào để kiếm tiền đổi lấy lương thực nuôi sống 3 đứa con của mình. Vận mệnh của cô ấy rồi sẽ đi về đâu? Hãy nhấn theo dõi, chúng ta gặp lại vào lần sau.